chiếc mình xử lý lâu quá ta. Quẹt thẻ đi. Lấy hình gì á. Này mình đi travel lấy chai quẹt hatchback 3%. Trời. Ừ. Đây. Bên trái là bảng giá. Này là cũng bự lắm á. Nhìn tôi thấy nó chạy dài quá trời luôn, thấy không? Thấy không? Bự lắm á. Mấy km dù á chứ không bánh đâu. Phải cắt ngang.
Giờ sao bạn hỏi có gì không? Không có giặt đây nha. Đây có mấy con rắn đuôi chuông với mấy cái mình nghĩ có rắn đuôi chuông với mấy cái con tắc kè. Đừng để thấy con nào. Rồi đã quá trời mấy cái thác. Cái hồng nhom, cái con này. Đây nè. Thôi mày để tao hát rồi. Đúng rồi. Còn bên buồn thì ngắn như chút. Anh em tụt cát này. Có những cái thác như bên đây để anh em tụt cát. Đây có một cái đường treo luôn rồi. Có cái đường ngựa nó cưỡi ngựa treo lơ cưỡi ngựa đây nữa. Này có gia đình đang chở cát.